at you. Thank you.
Không sao đâu. Mẹ dán vào là xong rồi. Mẹ chỉ bọng một tí thôi nhé. Không sao đâu mà. Không sao đâu, chỉ bị bọng một tí thôi. Em lo lắng hả? Em lo lắng hả? Mẹ dán lại một tí nữa là được. Hết đau rồi, xong rồi. Em không phải lo lắng đâu. Mẹ chỉ bị bỏng một tí thôi. Dán lại là hết rồi. Hết rồi nhá. Không sao cả. Không sao đâu nhá. Em giỏi lắm. Em thương mẹ. Em thương mẹ.